Kết nối chat trước mời mọi người cùng xem. Xích Diệm Đồng, anh và Tà Quỷ đã giao tranh 7749 hiệp nhưng vẫn chưa phân được thắng bại. Đột nhiên Lam Nhân nghĩ ra một cách để dụ Tà Quỷ tới. Ở đây nè tiểu Tà Quỷ, ánh mắt cũng không tồi. Có chút chậm, Tà Quỷ nhanh chóng sử dụng những xúc tua để tấn công lại Lam Nhân nhưng cuối cùng nó cũng bị Lam Nhân bắt được. Ha ha tiểu Tà Quỷ, chỉ có mấy chiêu này thôi sao? Bây giờ đến lượt tao nhé. Lam Nhân cầm lấy sợi dây rồi quấn xung quanh người Tà Quỷ khiến nó không thể làm gì hơn. Ngươi chỉ có thế thôi sao hả tiểu Tà Quỷ? Lão béo đứng phía sau quan sát liền sợ hãi, cái tên này là quái vật sao? Đánh nhau với Tà Quỷ còn chiếm thế thượng phong. Không hay rồi, hiệu quả thuốc của ta hết tác dụng rồi. Chuồn trước rồi tính. Đúng lúc lão ta vừa bước ra thì Tiểu Lệ xuất hiện chém cho hắn một đao. Là ngươi sao? Mẹ nó, mặc dù ta có thể tái sinh nhưng bị chém cũng rất đau đó, ngươi có biết không hả? Lão ta chạy lên tính dạy cho Tiểu Lệ một bài học thì Tiểu Mỹ ngay lập tức dùng súng bắn vào người lão ta. Sao có thể chứ? Sao các ngươi lại có thể có súng trường bắn tỉa được? Tiểu Lệ chĩa đao trước mặt lão rồi nói, ngươi vẫn nên lo lắng cho cái mạng bé nhỏ của ngươi trước đi. Hách Lam đại ca nói rồi, hôm nay ngươi chỉ có thể chết tại nơi này. Cảnh chuyển đến những cô gái bị lão béo. Lúc này bọn họ nghe thấy tiếng đập cửa nên tưởng là đám zombie. Không xong rồi, zombie tới rồi, chúng ta đều sắp chết rồi, chúng ta sắp chết rồi. Cô hỏi sao các người lại khóa trái cửa, các người là đang làm gì thế? Sao lại là ngươi chứ? Ta còn tưởng là zombie tới nữa, ngươi có bị ngốc không thế? Ta ở ngoài cửa gọi lâu như vậy mà, không nói chuyện này nữa. Ta vừa mới leo lên tầng trên nhìn thấy tên mập chết dẫm kia và Tà Quỷ đã đi đến sòng bạc rồi, xem ra bọn họ không thể quay về ngay đâu. Bây giờ chính là cơ hội tốt nhất để chúng ta chạy trốn sao? Vậy thì tốt quá. Quách Đức quay lại sẽ giết chúng ta thôi, tin tức này của ngươi thật là đến rất đúng lúc. Quay trở về phía Lam Nhân, Tà Quỷ dựa vào sức mạnh của mình sau một hồi thì cũng đã thoát được. Nhanh như vậy mà đã thoát được rồi sao? Tà Quỷ lúc này điên cuồng tấn công Lam Nhân, một đấm của hắn có thể khiến một người chết ngay tại chỗ. Lam Nhân cũng không phải dạng vừa thừa lúc Tà Quỷ đấm thì leo lên tay của nó, nhận thấy cơ hội phù hợp anh liền dùng quyền phổ thông đấm vào đầu của Tà Quỷ. Lúc này Tà Quỷ cũng bị cú đấm làm cho khá đau. Lam Nhân nhận ra nếu chỉ đánh nát cục bộ thì rất nhanh nó sẽ tái sinh lại. Tiểu Tà Quỷ chịu đòn cũng giỏi lắm đúng không? Thế thì tiếp theo thử cho cái đầu đó của mày nổ tan tành sẽ như thế nào nhé. Quay qua hai chị em Tiểu Lệ lúc này dường như đã khống chế được hắn nhưng vết thương của hắn lại bắt đầu tái sinh. Tiểu Lệ nhận ra cái lọ thuốc mà hắn uống có thể trị khỏi bệnh truyền nhiễm cho chị liền hỏi vừa nãy ngươi uống cái gì thế? Đó là thứ đồ tốt đó nha. Cho dù bị thương như thế nào chỉ cần uống nó sẽ phục hồi hoàn toàn luôn. Cô em muốn không? Chỉ cần cô em thả ta ra, ta sẽ. Chưa kịp nói dứt lời thì hắn liền la lên, a tim của ta, chuyện gì vậy? Đau quá, nóng quá. Đây là tác dụng phụ mà gia hỏa đó nói sao? Động hóa, xem ra thuốc lại sắp hết tác dụng rồi, nhanh chóng chạy trốn thôi. Xảy ra chuyện gì vậy? Hình như có gì đó sai sai. Đây rốt cuộc là gì? Trở lại phía Lam Nhân lúc này anh liên tục sử dụng cú đấm vào đầu của Tà Quỷ nhưng không ngờ Tà Quỷ này lại còn biết dùng tay để giữ đầu lại. Xem ra sau khi bị mình đánh bể đầu thì nó trở nên thông minh hơn rồi. Thế thì tiếp theo xem thử chiêu này nhé. Lam Nhân sử dụng kỹ năng khống chế hai con zombie để trợ giúp mình, làm cho zombie biểu diễn những động tác giống như người mẹ của Tà Quỷ. Ha ha, giống như mình đã nghĩ, Xích Diệm Đồng còn có thể khống chế trên người của zombie, nhưng mà tiểu Tà Quỷ chỉ quan tâm trước mặt là không được đâu. Một con zombie khác đã leo lên lưng Tà Quỷ và làm vỡ nát xương cổ của nó. Cơ hội tốt, chính là lúc này, Lam Nhân nhanh chóng nhảy lên người nó, sử dụng tất cả các loại võ công từ kinh thiên động địa, thập bát chiêu thức, tiêu mã đến lưu tinh quyền lên đầu của Tà Quỷ, cuối cùng tiêu diệt thành công làm cho hắn ngất đi. Ngươi cứ nằm đây nghỉ ngơi một chút đi tiểu Tà Quỷ. Lúc này Tiểu Lệ hớt hải gọi anh Lam Nhân, anh nhanh đến đây mà xem nè. Ồ, xem ra bên kia Tiểu Lệ cũng đã xong chuyện rồi. Tên báo lúc này cũng đang thoi thóp, liên miệng nói sao có thể chứ, sao có thể chứ, người đó rõ ràng nói với mình tác dụng phụ chỉ là làm cho nhão cơ bắp thôi sao, không lẽ sẽ biến thành bộ dạng như vậy sao? Không đâu a. Lam Nhân đi đến trước mặt hắn, cầm lọ thuốc hỏi cái thứ này là ai đã cho ngươi? Hắn không trả lời mà chỉ nói ta phải đi tìm hắn là ai? Là người đã đưa lọ thuốc cho ngươi sao? Bây giờ hắn ở đâu? Lão béo lúc này đã không còn tỉnh táo, luôn miệng nói hắn ở đâu? Ở đây là đâu? Không phải là ta đang làm việc sao? Hắn đây là mất ký ức rồi sao? Cái tên mập ú này không phải là đang giả vờ đó chứ? Đột nhiên từ trên trần nhà rớt xuống một thùng sắt rơi xuống. Nhận thấy nguy hiểm Lam Nhân nói với Tiểu Lệ nhanh đi thôi, ở đây sập sập rồi, chúng ta ra ngoài trước đã. Nhưng mà tên béo nói với giọng cầu cứu, các ngươi đừng bỏ rơi ta mà, ta đau quá, nhanh cứu ta với, ta có thể giúp các ngươi canh cửa. Trung thành với cương vị công tác, giữ vững cương vị. Tên mập này sao lại biến thành một tên bảo vệ điên rồi? Lẽ nào ký ức của hắn quay lại trước đây ư? Xem ra tác dụng phụ thật sự của nước uống này mạnh thật, đáng tiếc không hỏi được nguồn gốc của thuốc này. Cuối cùng cả lão béo và Tà Quỷ bị xúc sắc rơi xuống đè chết. Kết thúc rồi ư? Vẫn chưa đâu. Ba người bọn họ đi đến chỗ viên xúc sắc, thực ra đó là một két sắt, chính là nó phát sáng ra. Trong xúc sắc lại có một tủ bảo hiểm, nhưng không có mật mã làm sao mà mở đây? Đơn giản thôi, trực tiếp đập ra thôi là được. Tiểu Lệ liền cầm thanh kiếm của mình để phá két sắt nhưng kết quả thanh kiếm của cô liền nát vụn sau khi chém vào nó. Cái quái, hai cô làm vậy là không được đâu, tránh ra nhìn tôi đây. Anh cầm ra mảnh giấy bức ảnh đã nhặt được trước đó rồi nhập vào mật khẩu theo đúng dòng chữ ghi trên bức hình. Rất nhanh két sắt đã được mở ra và rơi ra rất nhiều tiền vàng, quả nhiên để mình đoán trúng rồi, không hổ danh là kim hổ của sòng bài. Tiền ở đây đủ để mình quay về thế giới ban đầu một chuyến rồi. Tiểu Mỹ lúc này hỏi Lam Nhân đại ca, sao anh lại biết được mật mã của két sắt vậy? Anh đưa cho hai cô em tấm ảnh và bảo mọi người nhìn đi, sau khi virus bộc phát ở mặt thế, ông chủ của sòng bài này muốn cất giữ số vàng, đợi sau khi virus bị tiêu diệt lại có thể dùng đến. Vì để người khác không mở ra tủ vàng này, hắn đem mật mã viết lên một tấm ảnh rồi đem tấm ảnh xé thành hai mảnh, một nửa thì giấu ở trong mật thất phòng làm việc của hắn đã bị tôi tìm thấy, nửa còn lại thì ở trong túi áo vest của hắn, cho đến sau khi chết bị Quách Đức lấy đi quần áo.
Mà thằng mập đó sau khi mặc bộ vest lên lại không chú ý đến nửa tấm ảnh còn lại, thậm chí khi theo dõi tôi không cẩn thận lại làm rơi xuống. Cho nên tôi chỉ là trùng hợp mới có được 2 tấm ảnh có mật mã đó, nhặt được món hời lớn. Thì ra là như vậy, nhưng mà anh cần số vàng này để làm cái gì? Bây giờ vàng căn bản là không có giá trị, cái đống vàng này thậm chí còn không quý bằng cả một bình nước. Hi hi, thế thì tôi làm ảo thuật cho mọi người xem nhé. Được thôi, hai chị em bắt đầu tò mò, đừng mà, nhất định là đừng moi ra cái thứ gì đó ở trong đũng quần. Lúc này Lam Nhân đặt tay lên đống vàng rồi dặn mọi người xem kỹ nhé. Vàng lúc này được hệ thống cập nhật vào hệ thống và biến mất. Hai chị em bất ngờ, đây là ảo thuật sao? Lam Nhân quay lại, xem ra đây cũng là lúc đem thân phận thật sự của tôi nói cho mọi người biết rồi. Thật ra tôi đến từ thế giới khác, cho nên anh muốn tìm vàng là để về thế giới ban đầu sao? Tiểu Mỹ liền nghĩ lời anh ta nói cũng quá hoang đường rồi, nhưng nếu không nói như vậy thì không thể giải thích được đồ ăn không hết của anh ta, còn cả đống vàng bị biến mất nữa. Tiểu Lệ lập tức hỏi anh đi rồi có quay lại nữa không? Lam Nhân đặt tay lên đầu cô rồi nói đương nhiên rồi, các cô vợ của tôi còn ở đây sao tôi lại không quay lại chứ? Tiểu Lệ mặc dù rất khoái nhưng lại giả vờ tức giận, ai là vợ của anh rồi đá một phát khiến anh hộc máu. Sáng hôm sau, Lam Nhân phát hiện có thứ gì đó nên nói mặt trời đã mọc rồi, ngươi còn không chịu ra sao? Bỗng nhiên lúc này từ trong đống đổ nát kia có một cánh tay mọc lên, cuối cùng bay ra khỏi đống đổ nát. Vãi, trong đống này sao còn giấu một con zombie nữa? Nó bay lên rồi nhảy về phía anh. Hai cô em liền nhắc nhở anh Lam Nhân cẩn thận, con zombie lao tới liền bị Lam Nhân tóm cổ lại, đồ đáng ghét hừ. Hừ, được đấy tiểu tà quỷ, bản thể nhỏ như vậy sức lực cũng lớn đấy nhỉ? Cái gì? Anh nói hắn chính là tà quỷ sao? Nhưng sao hắn lại biến nhỏ như vậy? Hắn vốn dĩ là nhỏ mà. Hình thái khổng lồ trước đây có lẽ là năng lực của hắn, trước đây khi ở nhà Quách Đức, tôi nhìn thấy đứa bé trong cơ thể của hắn, lúc đó tôi phát hiện tà quỷ không phải là zombie khổng lồ bình thường hóa thành đơn giản như vậy. Hắn giống như một đứa trẻ nghe theo chỉ lệnh của tôi và tên mập, như vậy chứng minh ý thức của bản thân đứa trẻ mới là bản thể của tà quỷ. Sau khi tôi nhìn thấy loại nước uống có thể khiến nhục thể tái sinh của Quách Đức, tôi còn muốn giữ lại tà quỷ để nghiên cứu quan hệ giữa bọn hắn, nhưng mà cao ốc sụp đổ quá nhanh. Trước khi xông ra trước cao ốc, tôi còn nhìn thấy nước mắt trong mắt của tà quỷ, tôi phát hiện ra bản thân mình còn chưa hiểu biết gì về thế giới này quá nhiều. Cho nên tiểu tà quỷ à, nói cho ta những gì mà ngươi biết đi. Tiểu tà quỷ gầm gừ đưa ra 2 ngón tay thối, không phối hợp đúng không? Tiểu quỷ nhanh chóng thoát khỏi tay Lam Nhân. Hừ hừ, đến thử chiêu này xem nào tiểu tà quỷ. Lam Nhân dụ cho tiểu tà quỷ đến gần rồi nhét vào miệng nó đầu ti sữa. Tiểu tà quỷ lúc này bỗng trở nên ngoan ngoãn, nhớ về ký ức khi còn nhỏ. Bố mẹ của nó cũng cho nó những bình sữa thơm ngon. Khi này tiểu tà quỷ liên tục gọi Lam Nhân là mẹ, nó còn lao tới ôm anh gọi papa, mẹ, vui quá. Lam Nhân lúc này cùng khiếp sợ, cút đi cho ta. Ây ra nước miếng của ngươi dơ chết đi được, quả nhiên ai có sữa thì người đó là mẹ nhỉ. Ha ha, nó đáng yêu quá đi, nếu như không hại người thì tốt rồi. Dừng lại đừng nhúc nhích, sau này không được cắn người, nếu như còn cắn người thì không có núm vú mà ngậm đâu. Nghe chưa hả? Lúc này tiểu tà quỷ bỗng trở nên vô cùng đáng yêu và ngoan ngoãn. Tiểu Lệ có ý kiến, anh Lam Nhân nếu như nó đã nghe lời như vậy hay là chúng ta giữ nó lại đi. Nghe vậy Lam Nhân cũng liền suy nghĩ, nếu như để nó lại đúng là nó có thể giúp mình chém chết zombie, nhưng mà nếu như xử lý nó thì mình có thể lấy được phần thưởng của hệ thống rồi. Đúng lúc này anh lại rơi vào hệ thống, nhờ vào sức hấp dẫn và thu phục được tà quỷ cho nên nhiệm vụ đã được hoàn thành, thưởng 100 triệu vào tài khoản. Kích hoạt ngoài mức quy định điều kiện phần thưởng có thể tiến hành thăng cấp hệ thống. Cái quái chuyện gì xảy ra vậy? Phần thưởng ngoài mức quy định có thể thăng cấp luôn sao? Lúc này nữ thần hệ thống nhắc nhở Lam Nhân mau chóng lựa chọn phương hướng thăng cấp, sau khi hoàn thành thăng cấp sẽ cập nhật thêm công năng mới. Công năng vốn có sẽ duy trì không thay đổi, phương hướng thăng cấp có 3 cái, thứ nhất nhặt thuộc tính, thứ hai thành phố ngầm và thứ ba là nhóm nhạc nữ. Giải thích thêm, nhặt được thuộc tính tức là làm rơi điểm thuộc tính sau khi lấy được thì trực tiếp tăng cường thuộc tính, giành được thành phố ngầm độc quyền tức là mở ra chỗ lãnh nạn ở mặt thế, luyện level đánh nhau để trở nên mạnh hơn. Thành lập công năng nhóm nhạc nữ thì mỗi lần thu nạp một cô em trở thành thành viên cho nhóm nhạc nữ sẽ giành được phần thưởng rất lớn. Hiện tại đã lôi kéo được 99 người, 5 phút lựa chọn bắt đầu, Lam Nhân không chần chừ mà chọn luôn phương hướng thứ ba. Thành lập nhóm nhạc nữ mới là lựa chọn của một người đàn ông trưởng thành chứ. Hệ thống lập tức tiến hành thăng cấp, nữ hệ thống nói thêm, sau khi thăng cấp anh có thể trực tiếp nhìn thấy tất cả các cô gái mà bản thân cảm thấy thiện cảm, khi độ thiện cảm đạt tới 100 thì có thể lựa chọn có thu nạp vào nhóm nhạc hay không. Thành viên của nhóm nhạc hưởng thụ phần thưởng và sự bảo vệ của hệ thống. Ôi cái méo, có cái hệ thống sướng thế cơ chứ, đúng là tuyệt thật. Đây quả thật rất giống với cách nghĩ ban đầu mà mình muốn thành lập nhóm nhạc nữ. Rất nhanh quá trình thăng cấp đã xong. Hệ thống đưa anh vào một căn phòng mà trong đó có rất nhiều hình cô em sexy và gợi đòn. Chà, căn phòng này tràn ngập phúc lợi, xem ra thì cô cũng hiểu chuyện đấy. Hệ thống chỉ là căn cứ vào sở thích trong lòng của lý chủ mà tạo thành kiểu căn phòng như vậy thôi. Ha ha, thì ra là vậy sao? Thông báo của hệ thống kiểm tra độ thiện cảm của tà quỷ đối với ký chủ đạt 100, có muốn cho gia nhập vào nhóm nhạc nữ không? Nếu gia nhập có thể giành được phần thưởng. Tiểu tà quỷ là một cô gái sao? Hơn nữa độ thiện cảm lại là 100 luôn, vậy thì đương nhiên phải cho cô ấy gia nhập rồi. Đây cũng là thành viên đầu tiên của nhóm nhạc nữ, ký chủ giành được những phần thưởng sau đây: 25 kg thịt bò tươi, 25 kg thịt heo tươi, 2 cục pin nạp năng lượng, một cây kim cướp đoạt dị năng và một tinh thể không rõ nguồn gốc. Kim cướp đoạt dị năng đây là dùng để cướp đoạt dị năng trên người của tà quỷ hoặc zombie sao? Đoán đúng rồi, dị năng lấy được có thể tiêm lên người khác để lấy được dị năng khác. Hả? Vậy cái thuốc mà tên mập đó uống cũng là thuốc dị năng lấy được sao? Gần như là vậy, nhưng mà đây không phải là hàng rẻ tiền đâu nhé. Vậy tinh thể không rõ nguồn gốc này lại là cái gì? Cái đó cần phải nhờ ký chủ tự mình tìm hiểu, thế thì để sau rồi tính. Số dư bây giờ của ký chủ là hơn 300 triệu. Vậy có phải bây giờ muốn mở đồng chi môn quay về thế giới ban đầu không? Không vội, đợi tôi sắp xếp xong Tiểu Mỹ và Tiểu Lệ rồi về cũng được. Nhưng mà tôi có một chuyện cần phải hỏi. Lam Nhân nhìn qua thì thấy tiến độ thiện cảm của hai chị em Tiểu Lệ và Mỹ Lệ cũng rất cao.
thắc mắc vì sao mới quen biết có vài ngày mà độ thiện cảm lại cao đến như vậy, nhưng mà cũng đúng, sau khi chúng ta quen nhau lại trải qua nhiều trận sinh tử như vậy, đợi sau khi mình quay về sẽ để độ thiện cảm của bọn họ phun điểm luôn. Sau khi nhìn thấy Lam Nhân và Tiểu Tà Quỷ vui vẻ với nhau, hai chị em có chút ngạc nhiên. Chị, anh ta bị sao vậy? Lẽ nào trước đó đánh nhau đến mức não bị hư rồi hả? Có khả năng. Chúng ta cứ xem như không biết đi, đừng nên đả kích anh ta sẽ ảnh hưởng đến việc hồi phục. Anh Lam Nhân, chúng ta đặt tên cho Tiểu Tà Quỷ đi. Tiểu Tà Quỷ nghe tên lập tức đòi mẹ. Ôi thật là, sau này đừng gọi tôi là mẹ nữa đã biết chưa? Thấy nó ngốc nghếch lại nghe lời như vậy, chi bằng gọi nhóc là Hách Quai. Hách Quai nghe mình có tên cũng vô cùng vui mừng. Được rồi Hách Quai, khi ta không ở đây nhóc phải nghe lời hai chị đó biết không? Dạ, sao vậy, anh phải quay về sao? Ừ, tôi tạm thời phải rời khỏi đây, rất nhanh sẽ quay lại thôi. Nhưng mà trước khi đi tôi còn có một chuyện cần phải làm, quay trở về phía những cô gái bị lão béo bắt. Những cô gái cũng đang đánh nhau, đừng đánh nhau nữa, ngươi rốt cuộc là muốn làm cái gì hả Huệ Mai? Ta muốn làm cái gì ư? Ha ha, Quách Đức vẫn luôn chiều chuộng ngươi, nếu như mà hắn biết ngươi muốn bỏ trốn, ngươi đoán hắn sẽ làm gì ngươi hả? Đã lúc nào rồi ngươi còn muốn tranh sủng hả Huệ Mai? Cái gì mà tranh sủng? Là tranh tài nguyên, đồ ngu xuẩn, thức ăn của bây giờ là ăn ít sẽ thiếu đi ít. Ngươi chết rồi ta mới có thể sống lâu hơn, ngươi chính là sống ở trong phúc mà không biết hưởng, ở trong mặt thế, một nữ nhân như ngươi nếu như không có Quách Đức thì ngươi sớm đã chết rồi. Ngươi lại gọi cái này là sống sót ư? Ta thà là chết ở bên ngoài, bỏ đi đưa chìa khóa của Quách Đức cho ta. Ngươi không đi thì ta đi, ngươi muốn chìa khóa xe, chìa khóa ở trên đường đến Hoàng Tuyền của ngươi. Nói xong Huệ Mai lập tức cầm chai thủy tinh tấn công Tóc Vàng. Chết rồi không có đường lùi rồi, Tóc Vàng hết cách cũng đành phải ra tay với Huệ Mai. Huệ Mai ngươi tỉnh táo một chút đi. Đúng lúc này thì Lam Nhân và Hách Quai cũng đã tới ngoài cửa nhà bọn họ. Lam Nhân lập tức đạp cửa đi vào. Các ngươi đang làm cái gì thế? Xem ra ở đây cũng không thái bình rồi. Tóc Vàng sợ tên béo sẽ trở về nên liền chạy ra cửa ngó. Có phải cũng có Quách Đức? Hắn ta chết rồi. Tóc Vàng không tin hỏi lại lần nữa. Hắn đã chết rồi? Là anh giết sao? Lúc này bọn họ ngồi lại nói chuyện với nhau. Lam Nhân thắc mắc liền hỏi sao vậy? Lẽ nào cô muốn báo thù cho tên mập đó sao? Không phải, anh giết hắn là đúng đắn lắm. Cái tên biến thái đó nghiệp nặng lắm. Chỉ là anh đến đây là vì. Nói tới đây Lam Nhân đưa ra chai thuốc mà tên béo uống rồi hỏi cô đã từng thấy qua thứ này chưa? Chưa thấy, nhưng mà tôi biết anh muốn hỏi cái gì. Anh muốn tìm một tên được gọi là anh Tần đúng không? Cô cứ nói tiếp đi. Cứ cách 2 tháng Quách Đức sẽ lén la lén lút chuồn ra ngoài vào nửa đêm. Tháng trước tôi mới nhìn thấy hắn đi gặp một thằng đàn ông, hắn gọi người đó là anh Tần. Tên đó hỏi Tà Quỷ hiện tại thế nào thì Quách Đức bảo hắn vẫn như cũ. Ngay lập tức Quách Đức bị chửi là đồ phế vật. Hắn nói với tên béo trong 1 năm mà Tà Quỷ không tiến hóa thì hắn sẽ giết ông ta. Chờ đã, Tà Quỷ còn tiến hóa sao? Mà anh Tần đó là người như thế nào vậy? Tôi cũng không rõ, nhưng mà tôi dám khẳng định cái bình này là do hắn đưa, bởi vì trên quần áo của anh Tần có một ký hiệu giống hệt như vậy. Được rồi, ta đã hỏi xong thứ cần hỏi, vậy hẹn gặp lại cô sau. Chờ đã, tôi chuẩn bị thu dọn hành lý đi đến căn cứ của Hạnh Tôn giả, anh có muốn đi cùng tôi không? Tôi cũng muốn. Đáng tiếc trong nhà còn có 2 cô gái đang chờ tôi rồi. Bye bye, có duyên sẽ gặp lại. Nếu như tôi cũng được như 2 cô gái đó thì tốt biết mấy. Chuyển cảnh, sau khi trở về anh đã sắp xếp ổn thỏa cho Tiểu Lệ và Tiểu Mỹ, trước khi đi còn để lại thức ăn và nước uống, còn tiêu diệt hết đám zombie ở gần đó, xem ra có thể an tâm quay về rồi. Nữ thần hệ thống hỏi anh đã sẵn sàng chưa? Được rồi, đi thôi. Thông báo từ hệ thống mở đồng chi môn, hệ thống nhắc nhở quay về lần này là 24 tiếng đồng hồ, sau đó sẽ truyền tống trở lại mặt thế. Tốc độ của 2 thế giới giống nhau, vị trí truyền tống là vị trí được mở lần trước. Rất nhanh Lam Nhân đã được truyền tống về thế giới ban đầu, mở cánh cửa ra thì vô cùng ngạc nhiên bởi mình đang đứng trước tòa nhà, bên dưới có rất nhiều người, bên trên thì có trực thăng, từ trong trực thăng một đám người nhảy xuống, trong tay ai nấy cũng đều có súng đi tới bao vây mình. Chưa hiểu sự việc gì thì từ cánh cửa trực thăng một cô gái bước xuống. Quả nhiên là anh vẫn chưa chết, cô gái này chính là Chỉ Nhu, người yêu cũ của Lam Nhân. Chỉ Nhu với ánh mắt sắc bén nói: Hách Lam Nhân yêu mến của tôi, Dô, đã lâu không gặp, đã lâu không gặp. Hách Lam Nhân, mặc dù mọi người đều nói sau khi anh bị máy bay đâm tuyệt đối sẽ không còn sống, nhưng mà không tận mắt nhìn thấy thi thể của anh, tôi vẫn luôn không an tâm. Hừ, rốt cuộc là đã xảy ra chuyện gì vậy? Tại sao hắn giống như không bị cái gì vậy? Lẽ nào hắn có tuyệt thế công pháp nào không nói với mình sao? Không thể nào, không có công pháp nào có thể sống lại sau khi bị máy bay đụng vào mà hoàn toàn không hề bị tổn thương gì cả. Bây giờ cơ thể của hắn nhất định là bị trọng thương khắp nơi, chỉ là đang gắng gượng mà thôi. Mình không thể để bị lừa được, phải tranh thủ lúc hắn bị thương để lấy mạng của hắn. Lam Nhân nhìn thấy người yêu cũ mặt mày biến sắc liền hỏi sao nhìn bộ dạng của cô căng thẳng thế, có phải đang nghĩ có nên quỳ xuống để cầu xin tha thứ không chứ gì? À, cầu xin tha thứ? Anh đang kể chuyện hài sao? Sắp chết đến nơi rồi mà còn giả vờ, tôi đúng là bái phục anh đó. Giả vờ? Không lẽ cô ta cho rằng mình bị trọng thương khắp nơi, chỉ là đang gắng gượng thôi chứ gì? Có phải giả vờ hay không cô đến thử là biết chứ gì. Tôi ghét nhất cái bộ dạng sẽ nắm chắc phần thắng mà anh không xem người khác ra gì như vậy đó. Đừng tưởng anh là đại tông sư thì không ai trị được anh. Hôm nay tôi sẽ bắt anh quỳ xuống để cầu xin tôi. Mặc dù hai bọn họ chỉ là võ giả cấp tông sư nhưng chỉ cần dùng thứ đó thì giết chết anh là chuyện dư sức. Ô cái quần què gì vậy? Hai tên võ giả Phi Long và Phi Hổ lúc này được đưa cho 2 ống kim tiêm, trong đó có chứa một loại thuốc, sau khi được bơm vào trong cơ thể liền bộc phát sức mạnh. Thấy vậy Lam Nhân cũng ngạc nhiên, đây là, Chỉ Nhu nói tiếp, tiên thiên, hậu thiên, tông sư, đại tông sư, mỗi cấp bậc quả thật có hồng câu khó mà vượt qua được, dựa vào 2 người bọn họ thì quả thật đánh không thắng anh. Nhưng mà tể thuốc này có thể đem sức mạnh của bọn họ trực tiếp tăng nhanh lên gấp 10 lần, đã vượt xa đại tông sư rồi. Cho dù là anh cũng không thể đánh lại bọn họ được đâu. Hách Lam Nhân, thời đại của anh đã kết thúc rồi, ha ha, tôi sẽ để anh chết không có chỗ chôn. Đột nhiên lúc này một cô gái tóc hồng xuất hiện, cô ta yêu cầu dừng lại. Là cô, lão tổng của FSM sinh vật, Dư Phong, để tôi xem thử là ai dám động vào người của tôi. Lam Nhân nghe có người cùng phe với mình liền khoái chí.
Cái gì? Ta là người của cô ư? Cô em tóc hồng quay lại nói anh cứu tôi một mạng, tôi nhất định sẽ che chở cho anh. Ha ha, sao đường đường là Hách Lam lão đại lại rơi vào con đường để nữ nhân bảo vệ thế? Không có chuyện đó đâu nhé. Tóc hồng lo lắng liền nói anh thật sự không sao chứ? Yên tâm tôi không sao, bây giờ người cần lo lắng là các ngươi đó. Lam Nhân vận động tay chân rồi bước ra solo với hai tên phi hổ và phi long kia, hắn lại dám coi thường chúng ta kìa em trai. Hừ, thằng nhãi danh, đi xử hắn đi hổ. Được, xem ta đây. Phi hổ liền lao lên đấm liên hồi, nhưng Lam Nhân cũng là cao thủ thách đấu nên vài chiêu này chỉ là chuyện nhỏ như cơm bữa. Tên đó đánh tới đâu thì Lam Nhân né tới đó, lúc này Lam Nhân không nhịn nữa liền đưa tay ra. Có thú vị đấy, các người lại đây hết đi, để cho các ngươi thấy thực lực của đại tông sư chút nhé. Nói khoác lác cái gì thế, bây giờ ta là, không để hắn nói xong Lam Nhân liền hô Quỷ Ảnh Mê Tông, ngay lập tức anh đã đứng sau tên phi hổ khiến hắn không thể nhận ra Lam Nhân đang đứng sau hắn. Đây là bộ pháp mạnh nhất của Đường môn trong truyền thuyết sao? Có vẻ là vậy rồi. Phi Long thấy vậy liền nhắc hổ đệ cẩn thận phía sau, hừ đáng chết. Để ta giúp ngươi. Phi Long lập tức lao lên hỗ trợ em trai. Lam Nhân lại đánh vào tâm lý bọn chúng, sao cú đấm chậm vậy? Các người chưa ăn cơm à? Phi Long và phi hổ liền hội ý với nhau, chúng ta phải kẹp bánh mì, ngươi lên ta xuống, ta không tin là không bắt được hắn. Được, ngươi qua bên kia, ta bên này. Lam Nhân chợt có suy nghĩ, Chỉ Nhu nói không sai, hai tệ võ giả cấp tông sư này dưới tác dụng của dược tễ tổng thể thực lực đã vượt qua đại tông sư rồi. Nếu như mình trước đây đánh với hai bọn họ thì phần thắng không quá lớn, nhưng mà ta cũng không còn là Hách Lam Nhân trước đây nữa. Anh trực tiếp lao lên đấm vào người tên Phi Long khiến cho hắn cũng phải lùi lại phía sau. Long ca không sao chứ? Ngươi dám làm hại anh của ta liều với ngươi luôn. Xem ta đây, tịch tịch kim cương cước, không cho bọn chúng cơ hội. Lam Nhân lập tức đánh vào mặt Phi Long, chết miệng Long ca. Chậc, vốn định không sử dụng trên bọn rác rưởi chúng bây đâu, nhưng vẫn phải để bọn bây biết ai mới là gà. Áo nghĩa, vô thượng như lại trưởng. Chỉ vài phút Lam Nhân đã đánh được hai võ sư trong sự ngỡ ngàng của mọi người, không hổ danh là người đàn ông mình thích. Ôi đây là quái vật gì đây, đúng là hậu sinh khả úy a. Chỉ Nhu lúc này cũng lo lắng thay hai tên đó, cái này không thể nào, bọn họ là võ giả cấp tông sư a, còn được tiêm thuốc do công ty mới nghiên cứu, vậy mà thua được sao? Lam Nhân lúc này đứng ra hỏi còn ai nữa không? Mấy tên đó thấy Lam Nhân liền sợ quá liên tục hô lên đại ca, xin lỗi, chúng tôi đầu hàng, xin đại ca tha cho tiểu đệ một mạng. Gì chứ vừa nãy còn nói khoác lắm mà, chỉ có vậy thôi sao thật nhàm chán, nhưng sao cái lọ thuốc này? Chỉ Nhu lúc này vô cùng cau cú, sao Hách Lam Nhân lại trở nên mạnh như vậy chứ? Mình phải nhanh chóng rời khỏi đây mới được. Mai sau sẽ cho ngươi biết mặt, này tôi đã nói là để cho cô đi chưa? Cô quên là phản bội tôi sẽ gặp phải hậu quả gì à? Bây giờ cô đoán xem tôi sẽ làm gì cô? Anh muốn như thế nào mới chịu tha cho tôi? Cái này thì phải xem thành ý của cô em rồi, nói cho tôi biết là ai đã đưa cho cô thì tôi sẽ bỏ qua cho cô, có thật là vậy không? Bây giờ thì cô chỉ có thể tin tôi mà thôi, đây là một người tên Chu Trấn đưa cho tôi, hắn là tổng giám đốc của một công ty vũ khí kiểu mới. Dược tế này chính là hạng mục mới của công ty họ nghiên cứu, người thiết kế máy bay đụng vào anh cũng là hắn, tôi bị hắn uy hiếp thôi, thật ra tôi còn rất yêu anh. Chúng ta có thể bắt đầu lại có được không? Hách Lam Nhân, anh còn nhớ chúng ta ABC, đủ rồi, đừng có mà dụ dỗ tôi nữa, tôi thích lắm, sao lại như vậy chứ? Trước đây anh ta thương mình lắm mà, cái gì cũng nghe theo mình, sao bây giờ lại như vậy? Nói cho tôi biết mục đích hắn giết tôi là vì cái gì chứ? Còn nữa, bây giờ hắn đang ở đâu? Hình như hắn muốn lấy được thứ gì đó trong địa bàn của anh, còn về việc hắn ở đâu thì tôi không biết. Bình thường đều là hắn liên hệ với tôi. Lam Nhân nói với giọng uy hiếp, hắn muốn tìm thứ gì hả? Tôi không biết, hắn không nói với tôi thật sự là không biết mà. Khi này anh cũng ngờ ngợ, thôi bỏ đi. Hách Lam Nhân, tôi nói lời phải giữ lấy lời, lần này bỏ qua cho cô đó. Nói xong anh quay người đi, cô gái vẫn không chịu thua. Hách Lam Nhân, hôm nay cho dù là anh mềm lòng bỏ qua cho tôi, nhưng tôi sẽ không quên sự sỉ nhục của ngày hôm nay đâu. Nhưng mà Chỉ Nhu này, tôi đồng ý tha cho cô nhưng có người lại không đồng ý đâu. Ai thế? Lúc này cô gái tóc hồng bước ra đe dọa. Em gái nhỏ Chỉ Nhu, sao lại quên tôi rồi thế? Ban đầu tôi là người bị hại trong vụ máy bay bị tông vào tòa nhà lớn đấy, nếu như không phải Hách Lam Nhân ở đó, bây giờ tôi cũng đã chết rồi, món nợ này chúng ta cũng nên tính chút nhỉ. Ngươi, Chỉ Nhu rất nhanh đã bị tóc hồng đánh cho bầm mặt và bắt trói vào cây khiêng đi. Tốt lắm, vác cô ta xuống lầu cho tôi, 10 phút đếm ngược bắt đầu, chậm là đập các ngươi đó. Lúc này chỉ còn Lam Nhân và cô em tóc hồng. Lam Nhân nói cô moi hết bí mật từ trong miệng của cô ta ra giúp tôi, ngoài ra có thể giúp tôi kiếm thêm chút vật tư không? Vật tư gì? Lam Nhân đưa cho tóc hồng tờ giấy nhỏ, trong đó có ghi súng lục, súng tỉa, đạn, thuốc, hộp y tế, dược phẩm, nước. Anh đây là muốn đánh nhau sao? Nhưng mà khoảng thời gian anh mất tích, Chỉ Nhu đã đóng băng hết tài khoản của anh rồi. Bây giờ anh không còn một đồng nào đâu, nhưng mà có tôi ở đây, tôi có thể giúp anh xử lý, chỉ cần anh đồng ý với tôi một chuyện. Hách Lam Nhân, tôi mà thiếu tiền sao? Anh cầm ra một cái thẻ đen ngân hàng bảo cô cứ cầm đi dùng thoải mái, không đủ thì cứ tìm tôi lấy tiếp. Tấm thẻ này cũng là do nữ thần hệ thống cung cấp trước khi đi vào Đồng Chi Môn. Thẻ này có liên quan đến tiền trong hệ thống của anh đấy, ở thế giới ban đầu có thể trực tiếp chi tiêu. 99 tấm thẻ đen có phải rất ngầu không? Thế giới này chỉ có một thẻ. Tóc hồng cầm trên tay tấm thẻ giới hạn liền suy nghĩ trong đầu, thằng cha trực nam này, ở trong tình huống như vậy mà còn có tiền ư? Được rồi, vật tư đã xử lý xong, thế thì tiếp theo còn một chuyện quan trọng tôi cần phải đi làm. Chuyển cảnh đến một căn phòng bí mật, thanh niên áo đỏ này hỏi đã tìm thấy Hách Lam Nhân chưa? Vẫn chưa, tiếp tục tìm, cho dù là đào ở dưới đất cũng phải tìm cho ra hắn cho ta. Tôi biết rồi. Trở về phía Lam Nhân, lúc này anh đi đến gặp một người nào đó, nhưng hắn ta lại đuổi đi. Hôm nay lão đại không tiếp khách, địa chấn cao cường, nhất mạch khê thủy thiên cổ quyết, ngươi. Hắn lập tức đứng dậy nghiêm chỉnh nói môn triều đại hải tam hà hợp thủy vạn lý lưu. Lam Nhân bắt đầu hỏi người đâu? Bọn hắn ở dưới tầng hầm, ta sẽ đưa ngươi đi, chính là dưới đó, tiểu đệ không quá đó rồi. Lam Nhân liền một mình đi vào trong căn phòng, bọn họ liền chào hỏi bằng màn so tài nắm đấm.
Cuối cùng thì anh đã về rồi lão đại, không tồi nha Trương Hồng, có tiến bộ đấy, lão đại, bọn tôi tìm anh vất vả lắm đấy. Đô, lão đại, tôi đã cược anh nhất định không sao rồi mà, lão đại anh mạnh hơn rồi sao, gần đây có ăn cơm tử tế không đấy? Rất tốt, đem hết những chuyện trong khoảng thời gian gần đây nói hết với tôi. Sau một hồi kể lể thì chính là như vậy, 8 anh em ban đầu cùng lão đại anh xông pha thiên hạ, bây giờ chỉ còn lại 5 người chúng tôi thôi. Định mệnh, nếu như không phải do cái thuốc đó, lão thất lão ngũ cũng đã không chết. Hay à, vì trốn con đàn bà Ngô Chỉ Nhu đó, chúng tôi gần đây cứ trốn trong cái nơi bí mật này. Lão đại, mọi người vẫn luôn đang đợi anh quay về à? Khoảng thời gian này các anh em phải chịu khổ rồi, nhưng tình hình bây giờ đối với chúng ta mà nói không tồi tệ đến như vậy, kẻ địch ở ngoài sáng, tôi ở trong tối. Có một vài chuyện càng tiện cho chúng ta làm, ý của lão đại là bắt đầu từ hôm nay, chúng ta đều sẽ làm việc trong bí mật, bảo vệ bản thân đồng thời sẽ đào ra thế lực phía sau của Chỉ Nhu. Tôi phải rời khỏi đây một khoảng thời gian để xử lý một vài chuyện, nhưng mà tôi đã để lại đủ tiền vốn cho hoạt động của công ty rồi, khi tôi không có mặt ở trong khoảng thời gian này, sẽ do Trương Hồng thay thế quản lý mọi việc. Đúng rồi, có chuyện gì thì cậu có thể đi tìm Dư Phong của sinh vật FSM, cô ta sẽ giúp đỡ. Dạ lão đại, cảnh chuyển đến cảng hàng, người của Lam Nhân thông báo mọi thứ trên hóa đơn đều đã gom đủ, làm việc có hiệu suất đấy. Hách Lam Nhân tiên sinh, xin chờ trong giây lát, tiểu thư đang trên đường đến. Trương Hồng lúc này cũng vừa đến liền hỏi thế nào, có hài lòng không Hách Lam Nhân tiên sinh? Không tồi, nhưng mà tôi có một chuyện muốn nhờ cô giúp đỡ. Tôi nói này Hách lão đại, không lẽ anh tưởng tôi là chân sai vặt hả? Ấy làm gì có chuyện đó, tôi đảm bảo cô sẽ hứng thú với thứ này đó, chính là dịch thể này, giúp tôi phân tích thành phần bên trong. Ủa, đây là bên trong thuốc tiêm của Chỉ Nhu, không phải chúng ta đã? Không phải, cô nhìn là biết ngay. Lam Nhân đã lấy thử một chú chuột ra làm thí nghiệm, cho nó uống thuốc vào ngay lập tức từ chuột nhỏ biến thành chú chuột khổng lồ. Cả ba bất ngờ, đây là thứ gì? Năng lực tái sinh này còn mạnh hơn thuốc tiêm đó rất nhiều. Anh lấy ở đâu ra thế? Nếu như tôi có thể nghiên cứu phục chế ra tễ thuốc này, sức ảnh hưởng của dư gia tôi sẽ phát xạ đến toàn thế giới. Cô liền đồng ý giúp Lam Nhân, thật là dùng một giọt lớn như vậy để cho chuột, đúng là lãng phí thật. Tôi đây không phải là sợ cô cho rằng tôi để cô làm chân sai vặt sao, phải chú ý bảo mật đấy, yên tâm đi, dư gia tôi là công ty khoa học kỹ thuật sinh vật lớn nhất toàn quốc, không ai hiểu tễ thuốc này hơn chúng tôi đâu. Thế thì tốt, khi tôi không ở đây nhớ chiếu cố cho anh em của bang Hách Lam tôi với. Anh phải đi ư? Yên tâm tôi rất nhanh sẽ về thôi. Thế thì tốt, đúng rồi, 2 thùng đồ này lát nữa tôi sẽ tự mình xử lý. Trương Hồng liền nghĩ khoảng thời gian gần đây, tên này sao cứ thân thần bí bí, thời gian truyền tống đưa Lam Nhân trở về mà thế đã đến, lần này thu thập được không ít vật từ đấy. Tiểu Lệ Tiểu Mỹ sẽ không nhịn được mà vui lắm đây, anh lại bắt đầu tự nghĩ ra viễn cảnh hai chị em Tiểu Lệ Tiểu Mỹ trông chờ mình về mà máu mũi tuôn như mưa. Đây là tiếng nước, sao cảm giác rất quen thuộc, vừa truyền tống về anh đã thấy cảnh không nên thấy. Ôi đây là zombie kiểu mới à, mình không thể lơ là được. Ở mặt thế cần phải vô cùng cẩn trọng mới được. Anh liền nhảy lên vồ lấy thứ trần truồng trước mặt mình. Hay zombie ngươi chạy đi đâu? Cô em lập tức quay lại bẻ tay Lam Nhân. Ôi đau đau đau. Mọi người thấy hay hãy like và đăng ký kênh giúp tiểu muội nha, để tiểu muội có động lực ra tiếp nha.